Xin chào anh em, chắc xem tiêu đề video thì anh em cũng biết là trong video này mình sẽ review cái gì đúng không? Trong video này mình sẽ lại giới thiệu tới mọi người một chiếc màn hình ultra wide tới từ một thương hiệu rất mới tại thị trường Việt Nam, đó là BJX. Nói về BJX á, thì thực sự là chính mình cũng không biết nhiều về thương hiệu này cho tới khi được phân phối chính thức tại thị trường Việt Nam. Theo như đại diện nhà phân phối á, thì BJX là một hãng chuyên cung cấp phần cứng công nghệ cho các dự án ở thị trường Mỹ và châu Âu và cũng mới vừa đặt chân vào mảng gaming gear trong khoảng thời gian gần đây thôi. Chiếc màn hình của BJX mà mình sẽ review trong video ngày hôm nay đó là chiếc G30B5. Đây là một chiếc màn hình 30 inch ultra wide tỷ lệ 21:9, độ phân giải 2560x1080 và có tần số quét lên đến 200 Hz. Thường thì trước đây những chiếc màn hình ultra wide chuyên game luôn được các hãng làm với kích thước 34 inch trở lên và đồng thời thì cũng được trang bị rất là nhiều công nghệ xịn sò. Còn các loại màn hình ultra wide kích thước nhỏ như là cỡ 29 hoặc là 30 inch thì thường chủ yếu nhắm tới đối tượng làm việc văn phòng, với tần số quét chỉ dừng lại ở mức 60 tới 75 Hz và chất lượng hiển thị cũng chỉ ở mức khá mà thôi. Cho nên chiếc BJX G30B5 trong video hôm nay có thể xem như là chiếc màn hình trong phân khúc 29 đến 30 inch ultra wide đầu tiên trên thị trường nhắm trực tiếp tới đối tượng game thủ với tần số quét siêu cao lên đến 200 Hz cùng giá bán chưa tới 8 triệu đồng. Có thể nói là khá là dễ tiếp cận dành cho anh em game thủ không có nhiều không gian cho góc gaming hoặc không muốn bỏ ra quá nhiều tiền mà vẫn có thể trải nghiệm cảm giác chơi game mượt mà và ấn tượng trên màn hình ultra wide. Và không để anh em phải chờ lâu hơn nữa, giờ mình sẽ đi luôn vào chi tiết để xem thử là chiếc màn hình này có đáng để mọi người đầu tư hay không nha. BJX G30B5 như mình có nói ở phần đầu của video thì đây là một chiếc màn hình kích thước 30 inch tỷ lệ 21:9 và độ phân giải 2560x1080, sử dụng tấm nền VA 8 bit màu. Kích thước và độ phân giải của chiếc màn hình này cũng gần như tương đương với những chiếc màn hình 29 inch ultra wide của LG mà tụi mình từng review trước đây. Chênh lệch 1 inch thì gần như là không đáng kể. Nếu như không để kế bên nhau thì gần như không thể nhận ra được sự khác biệt đâu. BJX G30B5 cũng là chiếc màn hình đầu tiên ở phân khúc kích thước này sử dụng tấm nền cong 1800R. Trước đây các màn hình 29 inch ultra wide của LG tất cả đều được làm dạng phẳng. Chưa có chiếc màn hình nào ở phân khúc này ở thị trường Việt Nam có tấm nền cong hết. Như mình cũng hay nói thì độ cong 1800R thì nó khá là vừa phải, vừa đủ để tạo được sự ấn tượng nhưng cũng không quá cong gây cảm giác tức mắt và khó làm quen. Còn về công năng sử dụng của màn hình ultra wide thì thực sự là mình đã nói qua các video review rất là nhiều rồi nên mình sẽ không đi sâu ở khoảng này nữa mà sẽ tập trung nói về chất lượng hiển thị nhiều hơn. Đại khái là màn hình ultra wide thì sẽ giúp mọi người có không gian làm việc rộng rãi hơn nè, làm việc đa nhiệm, đa cửa sổ hiệu quả hơn, chơi các thể loại game hay là xem phim bom tấn đều cho cảm giác đã mắt hơn rất là nhiều. Ví dụ như khi chơi game thì góc nhìn sẽ được mở rộng ra thêm hai bên, giúp cho cảnh vật trở nên hoành tráng hơn. Còn xem phim HD Blu-ray thì mọi người sẽ không bị hai cái vạch đen trên dưới nữa mà nó sẽ full màn hình luôn. Với độ phân giải 2560x1080 trên kích thước 30 inch thì có thể xem như là độ nét và kích thước của chiếc màn hình này cũng gần như tương đương với một chiếc màn hình 24 inch truyền thống được kéo dài ra và thêm độ phân giải sang hai bên. Nói một lần nữa thì kích thước màn hình này sẽ phù hợp với những anh em đã và đang xài quen với những màn hình 24 inch hoặc anh em không có nhiều không gian cho góc gaming cá nhân mà vẫn muốn trải nghiệm cảm giác gaming trên màn hình ultra wide. Cũng như một số chiếc màn hình dùng tấm nền VA mà mình đã từng xài qua, ngay khi đập hộp và cắm lên hình thì mình thấy là màu sắc của chiếc màn hình này nó hơi nhợt nhạt một chút. Thường thì các màn hình VA hay có kiểu hiển thị hơi nhợt nhạt và kém tương phản như thế này, kể cả những màn hình ở phân khúc cao cấp luôn nha. Cho nên thường thì mình sẽ cân màu lại ngay rồi mới sử dụng. Dĩ nhiên là điều này cũng không bắt buộc nếu như anh em không quá nhạy cảm ở khoảng màu sắc. Nhưng đối với mình thì các màn hình sử dụng tấm nền VA lúc nào cũng cần phải được cân màu lại để tận dụng hết khả năng hiển thị màu sắc rất là tốt của loại tấm nền này. Nói tới khả năng hiển thị màu sắc thì ngay sau khi cân màu và đo thực tế thì chiếc BJX G30B5 này có độ phủ tới 95% không gian màu sRGB và khoảng 72% không gian màu DCI B3. Có thể nói là rất là tốt khi so với các màn hình 29 inch trước đây mà mình từng review, tương đương với các loại màn hình 24 inch cao cấp của Dell hay là Asus. Tỷ lệ sai màu sau khi cân cũng khá là ấn tượng với thông số Delta E thể hiện độ sai màu chỉ ở mức loanh quanh 1 chấm, tức là hoàn toàn đáp ứng được tiêu chuẩn về độ sai màu ở một chiếc màn hình chuyên nghiệp. Vì vậy ngoài chơi game thì anh em hoàn toàn có thể sử dụng chiếc màn hình này để chỉnh sửa hình ảnh sáng tạo nội dung số nếu như có nhu cầu. Ngược lại với khả năng thể hiện màu sắc rất là tốt thì góc nhìn của chiếc màn hình này lại không được tốt cho lắm. Với góc nhìn lệch đi khoảng tầm 30 độ trở lên so với góc nhìn chính diện, màu sắc của màn hình bắt đầu có hiện tượng nhợt nhạt đi khá là nhiều, còn độ sáng và tương phản thì không bị ảnh hưởng nhiều lắm. Tuy nhiên cái này theo mình thì nó cũng không phải là vấn đề gì đáng quan ngại đâu. Vì dù sao thì màn hình cong thường cũng chỉ tối ưu cho
ngồi chính diện mà thôi, nên khi ngồi sử dụng bình thường thì mọi người cũng sẽ không bị quá khó chịu khi thay đổi góc nhìn như trên những màn hình TN hồi trước đây đâu. Vì là màn hình gaming và có tần số quét tối đa lên tới 200Hz nên nếu nói về độ mượt á, thì không cần phải bàn nữa rồi. Do độ phân giải không quá cao nên khi anh em đẩy lên 200Hz, màn hình vẫn hiển thị được full độ sâu màu chứ không hề bị nén bớt như trên các màn hình 34 inch độ phân giải cao khác. Tuy nhiên để có thể lên được 200Hz thì anh em phải kết nối bằng ngõ DisplayPort hoặc là HDMI 2.0 trên màn hình. Nếu muốn cắm HDMI 2.0 á, thì anh em phải xài card RTX mới được hỗ trợ nha. Một thông số cũng quan trọng không kém tần số quét ở trên màn hình gaming đó là tốc độ đáp ứng và khả năng khử bóng ma. Như mọi người cũng đã biết á, thì tốc độ đáp ứng của màn hình sử dụng tấm nền VA ở thời điểm hiện tại vẫn chưa thể so sánh được với màn hình TN truyền thống và các loại màn hình gaming IPS đời mới. Thường tấm nền VA chỉ dừng lại ở tốc độ đáp ứng khoảng tầm 3 đến 4 ms là tối đa. Khả năng khử bóng ma của BGX G30B5 cũng không thực sự tốt. Trải nghiệm thực tế của mình á, ngay cả khi để tần số quét lên đến 200Hz thì hiện tượng bóng ma vẫn có thể thấy rất là rõ, nhất là với những vùng hình ảnh di chuyển có độ tương phản cao, có thể thấy rất là rõ vệt mờ kéo đuôi ở phía sau chủ thể. Thực sự thì mình cũng không quá trông đợi ở khả năng khử bóng ma ở một chiếc màn hình gaming ultra wide tầm giá này đâu. Công bằng mà nói á, thì chiếc màn hình này không dành cho những game thủ hardcore, chuyên nghiệp, trình độ eSport tầm cỡ đi thi đấu, mà đây là một chiếc màn hình dành cho những game thủ mà giống như mình nữa nè, tức là chơi game chỉ để giải trí là chính, vẫn muốn một chiếc màn hình bắn CSGO, bắn PUBG mượt mà cũng không quá quan tâm tới chuyện vẫy chuột nhanh rồi cảm thấy bị khó chịu về hiện tượng ghosting. Mình hoàn toàn không để ý tới những vấn đề này khi chơi game trong thực tế. Với mình á, thì 1 ms hay là 4 ms ghosting không thử triệt để hay là thực sự thì nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đối với trải nghiệm của mình. Dù vậy á, thì vì là review cho nên mình vẫn phải đưa ra vấn đề này để anh em có thêm nguồn để tham khảo cũng như cân nhắc cho đúng với nhu cầu. Sẵn nói luôn á, thì đó là trong menu của màn hình cũng có chức năng giảm bóng ma, nhưng mà không hiểu sao á, mình không thể nào bật chức năng này lên được dù đã đổi qua các tần số quét khác nhau và các chế độ hiển thị khác nhau rồi. Vấn đề cuối cùng về hiển thị chắc nhiều bạn cũng quan tâm, đó là hở sáng. Thì ở đây thì mình cũng nói luôn là BGX G30B5 có bị hở sáng. Hở ít hay nhiều á thì tùy vào từng chiếc màn hình, chứ thường á thì không có chiếc nào hở giống chiếc nào hết. Tình trạng hở sáng của chiếc màn hình mà mình trên tay này á thì theo như mình thấy là nó không quá nhiều và sẽ không gây ra cảm giác khó chịu khi sử dụng bình thường, nên mọi người có thể yên tâm. Trước khi kết thúc video á thì mình cũng nói sơ qua về thiết kế một chút nha. Dù cái này thì chắc là từ đầu video tới giờ thì các bạn cũng đã thấy được thiết kế tổng thể của màn hình rồi. Toàn bộ phần màn hình thì được bọc một lớp nhựa nhám, mặt trước được làm dạng tràn viền này đó, theo mình thấy khá là đẹp. Mặt sau thì không có gì nổi bật ngoài hai cái dải led màu đỏ ở hai bên hết. Các nút bấm của màn hình được bố trí ở bên phải cạnh dưới của màn hình. Cảm giác bấm của mấy cái nút này thì khá là cứng, mình ngồi mình vọc menu tầm khoảng 30 phút là thấy đau hết cả mấy cái đầu ngón tay luôn á. Dù sao thì mình vẫn thích cái kiểu mà điều khiển bằng joystick như trên những màn hình của LG hay là Acer hơn. Chân đế của BGX G30B5 được làm bằng kim loại, trông á thì nó khá là mong manh, nhưng mà thực tế là do trọng lượng màn hình khá là nhẹ cho nên là khi gắn chân đế lên vẫn rất là chắc chắn, dù chân đế chỉ gắn với màn hình bằng một con ốc nhỏ ở phía sau thôi. Nhưng theo mình thấy á, thì chân đế này nó vẫn có phần chắc chắn hơn chân đế của những chiếc màn hình LG 29 inch á. Vì đây là một chiếc màn hình tầm trung nên chân đế cũng là dạng cố định, không nâng lên hạ xuống hay là xoay gì được hết, chỉ có thể là ngửa lên này hoặc là úp màn hình xuống một góc cũng khá là giới hạn thôi. Phía sau chân đế còn có một cái móc nhỏ màu đỏ để giữ cho dây nó gọn đi sau khi mình đi dây ra phía sau màn. Ưu điểm mà mình thấy ở chân đế của BGX G30B5 đó là khá gọn gàng và không chiếm nhiều diện tích, có thể để gọn gàng lên mặt bàn có chiều sâu chỉ khoảng tầm 60 cm thôi mà không bị cái màn hình nó không bị đẩy tới phía trước quá nhiều như các loại màn hình 34 inch. Trên màn hình thì có tổng cộng 4 ngõ input bao gồm một cổng DisplayPort và 3 cổng HDMI, trong đó 2 cổng HDMI 1.4, cổng còn lại là HDMI 2.0. Ngoài ra thì BGX G30B5 cũng được tích hợp loa và cả jack cắm headphone. Âm lượng của loa thì cũng chỉ vừa đủ nghe thôi và chất lượng dĩ nhiên là vẫn chỉ ở mức chống điếc chứ không có gì đặc biệt hết. Hồi nãy thì mình cũng quên nói luôn là chiếc màn hình này có luôn chế độ picture in picture nha, tức là hiển thị cùng lúc hai nguồn hình ảnh từ hai thiết bị khác nhau. Về tổng thể thiết kế thì chỉ có vậy thôi, cũng không có gì quá đặc sắc. Chắc là theo mình thấy thì có thể nói là chấp nhận được ở phân khúc tầm trung này. Rồi, và đó cũng là những gì mà mình muốn chia sẻ tới mọi người trong video ngày hôm nay. Hy vọng video này sẽ giúp mọi người có thêm nguồn tham khảo về chiếc màn hình G30B5 của thương hiệu BGX rất là mới mẻ này. Hiện tại một chiếc màn hình ultra wide dạng văn phòng ở phân khúc 29 tới 30 inch thì nó cũng đã có giá khoảng 6 triệu đồng rồi. Bỏ ra thêm khoảng hơn 1 triệu để lên luôn một chiếc màn hình 200Hz và khả năng hiển thị màu sắc còn có phần nhỉnh hơn theo mình là rất xứng đáng với số tiền bỏ ra. Anh em nào quan tâm tới giá bán và chỗ mua thì có thể tham khảo link ở ngay bên dưới phần description nha. Cuối cùng nếu có bất cứ thắc mắc gì về chiếc màn hình này, mọi người có thể để lại comment ngay bên dưới, mình sẽ cố gắng giải đáp sớm nhất có thể. Còn bây giờ xin cảm ơn tất cả mọi người đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Bye.